Chào bạn. Sao bạn? Cho mình hỏi bạn có phải là thần đồng tính nhanh không? Đúng rồi, là tôi nè. Vậy giờ mình với bạn sẽ tham gia một cái thử thách tính toán ha. Rồi chơi luôn. Rồi ok. 1, 2, 3. Bắt đầu ha. 35 nhân với 50 cộng 13 nhân 3 nhân 28 chia 5 chia 35 nhân 6 chia 10 trừ 100 nhân 23 chia 7 trừ 3 cộng thêm 39 trừ 600 chia 14 trừ 30 nhân 45 trừ 12 chia 63 trừ 5 nhân cho 6 trừ 20 cộng thêm 80 tất cả trong ngoặc mũ 2 chia phần 100 trừ 10 nhân 81 chia 9 nhân 1 phần 35 chia 5 cộng thêm 26 chia 85 chia 100 cộng 10 nhân thêm cho 25 nhân cho 10 chia cho 300 tính cho nhanh đáp án ra được bao nhiêu? Bao nhiêu ạ? 18. Mà sai rồi. Nhưng mà nó nhanh. À? Ai ố thì mà